Tham gia ngay đi chờ chi. 300 DGX trị giá hơn 25.000 USD sẽ dành cho 300 người may mắn khi tham gia sự kiện Giveaway NFT được tổ chức bởi DigiBells và Mod Game. Chương trình sẽ diễn ra từ ngày 30 tháng 4 năm 2022. Hãy nhanh tay tham gia ngay để trở thành một trong những người may mắn nhất nha. Thông tin chi tiết được cập nhật ở fanpage Mod Game Channel. Các bạn có thể truy cập bằng đường link được đặt ở dưới phần bình luận. Bản demo Đồng Cỏ Lao Prologue vừa được tung ra đã cho thấy một chất kinh dị đậm đà của nông thôn và văn hóa đặc trưng của Nam Bộ. Vừa qua, Quasar Art Studio đã chính thức tung ra bản demo dành cho tựa game kinh dị indie Đồng Cỏ Lao sau nhiều ngày chờ đợi của game thủ Việt. Đây là một tựa game kinh dị được thực hiện dựa trên văn hóa nông thôn Nam Bộ, vì vậy đã thu hút rất nhiều sự chú ý của dân chơi game Việt Nam. Mod đã tải bản demo về chơi thử và có thể nói rằng Đồng Cỏ Lao Prologue được làm rất tốt, hứa hẹn sẽ là một khởi đầu cho tựa game kinh dị chất lượng. Câu chuyện bình dị của một miền quê. Về cốt truyện của demo lần này, chúng ta được đưa vào vai một thanh niên đi nhậu về khuya vật vờ trên đường bờ ruộng. Lần mò trong bóng tối tìm đường về nhà, vì này chứng kiến một loạt các cảnh tượng và không khí kinh dị. Dường như những thứ u ám bám theo người thanh niên này có liên quan đến quá khứ của chính anh và những hành động anh gây ra trước đó. Một hồn ma khác nhắc nhở anh trở về nhà và càm ràm về thói nhậu nhẹt bê tha. Một nghĩa trang của những người quen giữa đồng, một ký ức kinh hoàng về tai nạn giao thông, và cuối cùng là một hồn ma cho rằng anh chính là kẻ phá hoại ngôi mộ của nó. Nếu tổng hợp lại toàn bộ diễn biến cốt truyện của Đồng Cỏ Lao Prologue, chúng ta có thể hình dung lờ mờ một câu chuyện rất đổi quen thuộc. Một thanh niên nông thôn nổi tiếng ngỗ nghịch, không lo làm ăn, chỉ biết rượu chè và quậy phá làng xóm. Người này đã gây ra một tai nạn giao thông chết người và sau đó tiếp tục uống rượu say nằm trên bờ ruộng. Hành trình tìm về nhà của người này cũng là hành trình nhìn lại ký ức cũng như tội lỗi năm xưa. Kỹ thuật hù dọa đơn giản mà ảo diệu. Đồng Cỏ Lao Prologue đã thể hiện những cách hù dọa cực kỳ thân thiết với những người ở nông thôn, nhưng cũng vô cùng hiệu quả. Ngoài màn jumpscare dựa trên các yếu tố rất đời thường như dừa rụng bất ngờ, thì còn có những thứ mà ai từng băng đồng về đêm đều cảm nhận được. Đó chính là bầu không khí yên tĩnh đến rợn người, và thỉnh thoảng có những tiếng động khiến cho người ta tự sợ hãi lấy, kiểu thần hồn nát thần tính. Hãy trải nghiệm thử một món kinh điển là tiếng cú kêu giữa đêm trên đồng trống. Bạn sẽ hiểu. Bạn tự biết đó là tiếng con chim cú. Chẳng có gì phải sợ cả, không có ma quỷ gì hết. Nhưng sâu thẳm bên trong bạn là một nỗi sợ vô hình không thể diễn tả. Một cú hù dọa ảo diệu khác chính là tiếng lội nước. Nếu bạn ở nông thôn miền Tây sông nước, chắc không lạ gì tiếng lội nước trên đồng ruộng. Nhưng giữa đêm tối bao trùm mà xa xa trong màn đêm đen kịch có tiếng lội nước đến ngày một gần hơn, thì đúng là lạnh gáy thật đấy chứ chẳng đùa. Dù bạn thừa biết đó có thể là một con vật nào đó lội xuống kênh đâu đó trong rặng dừa nước tùm ngoài kia thôi, nhưng cái nỗi sợ đó không gì có thể cản được. Ngoài những món hù dọa đến từ tự nhiên, Đồng Cỏ Lao Prologue còn mang đến những màn dọa ma đúng chất. Màn khai vị với một nghĩa trang nhỏ giữa đồng trống đã khiến bạn cảm thấy cực kỳ bất an rồi. Mặc dù chỉ là đi qua thôi chứ không có gì nhảy sổ ra từ những nấm mồ lạnh lẽo đó, nhưng bạn vẫn rất sợ hãi. Nhưng đến đoạn chiếc lu nước thì khỏi phải nói, giật mình té ghế chứ chẳng chơi. Hình ảnh con ma với một chiếc đầu bay lơ lửng là một trong những đặc sản của truyện ma Nam Bộ. Nó có phần giống với truyền thuyết Ma Lai về một cái đầu phụ nữ bay lơ lửng kéo theo một nhúm ruột lòng thòng xuống đất. Bên cạnh ma, một thứ khác cũng ám ảnh không kém là tai nạn giao thông cũng được Quasar Art Studio vận dụng cho Đồng Cỏ Lao Prologue. Khung cảnh ký ức về tai nạn giao thông, mặc dù có những chi tiết được sáng tạo hơi quá như giải băng và biển báo phong tỏa hiện trường, nhưng quang cảnh còn lại thì rất phù hợp với văn hóa Việt Nam nói chung. Việc tai nạn giao thông nghiêm trọng và người dân địa phương vây quanh bàn tán là một cảnh thường thấy. Ở nông thôn xã ấp người ta đều biết nhau, nên khi có tai nạn thì họ bàn tán rất sâu về các nạn nhân cũng như kẻ gây ra tai nạn. Như trong đoạn demo này thì kẻ gây tai nạn vốn nổi tiếng trong thôn là phá phách ngỗ ngược, và giờ lại gây họa chết người. Cái thằng này nó chỉ phá làm phá xóm, giờ nó tung chết người ta nữa rồi. Chất Nam Bộ trong Đồng Cỏ Lao Prologue. Mọt tôi may mắn cũng là một người từng trải nghiệm chút ít tuổi thơ ở vùng quê miền Tây Nam Bộ, nên có được một số cảm nhận về chất đặc trưng của Đồng Cỏ Lao Prologue.
Đầu tiên, vì một người lang thang giữa đêm tối trên bờ ruộng như trong bản demo là một ký ức rất quen thuộc, nhất là thời điểm những năm 1990 đến năm 2000. Đây là thời điểm cơ sở vật chất, đường giao thông còn chưa phát triển, nên nông thôn vẫn còn rất vắng vẻ và thiếu điện thắp sáng. Cũng chính vì vậy, đi ngoài đồng giữa đêm trong bóng tối là một trải nghiệm rất ấn tượng. Nếu may mắn, bạn có thể cầm được một cây đèn pin bằng sắt vốn có giá trị khá cao vào thời đó. Từ đây, những thứ mà đồng cỏ la Prologue thể hiện cũng có dịp buông tỏa để hù dọa bạn bằng cách mượn những trải nghiệm đi đêm rất thực ở nông thôn. Đó là tiếng cú kêu và tiếng lội nước dưới đồng. Cả những rặng dừa nước mọc dày đặc đến tận sát bờ mương cũng rất thật, mà ngay lúc này bạn vẫn có thể tìm thấy ở các vùng quê miền Tây. Không chỉ có cú thôi, một số loài ăn đêm khác cũng sẽ phát ra tiếng động từ xa, khiến bạn cảm thấy rất sợ hãi nếu lần đầu đi đêm ở nông thôn. Các dải bờ ruộng kết hợp kênh mương tạo ra một mê cung rối rắm mà bạn thấy trong đồng cỏ lau Prologue cũng không phải là hư cấu. Với đặc trưng là vùng sông nước có kênh rạch chằng chịt của miền Tây, đó là một chuyện rất bình thường trong cuộc sống. Các bờ ruộng được đắp theo ô, nhưng mỗi gia đình chủ đất lại đắp một kiểu. Các bờ bao này vừa đóng vai trò ranh giới giữa các chủ đất, đồng thời còn là vạch chia nhỏ trong nội bộ một mảnh đất với nhiều mục đích khác nhau. Có thể vì mảnh ruộng quá rộng phải chia nhỏ ra để dễ quản lý, có thể là chia ra trồng nhiều giống lúa khác nhau, và đặc biệt là chia ra để tránh dịch bệnh lây lan trên lúa. Tất cả những bờ bao đó tạo thành một hệ thống mê cung chằng chịt mà nếu đi vào buổi tối sẽ chẳng biết đường đâu mà lần. Tương tự với các mương nước nhỏ, chúng cũng dùng để phân tách và làm ranh giới giữa các mảnh đất khác chủ, vừa đóng vai trò dẫn nước vào tưới tiêu cho ruộng hoặc các vườn cây ăn trái. Thường thì chỉ những mương rộng phân chia ranh giới đất thì mới cần cầu dẫn qua bờ kia, còn mương nội bộ thì vừa đủ để bạn bật nhảy qua một cách nhanh gọn. Ngôi nhà ở cuối bản demo cũng chính là kiểu kiến trúc đặc trưng của nhà gỗ, nhà lá cũ ở nông thôn. Hiện nay bạn phải đi sâu vào các vùng nông thôn thì mới có thể tìm được kiểu nhà này, vì nó đang dần được thay thế bằng các mẫu nhà tường gạch hiện đại. Kiểu nhà này có hiên nhỏ, thường được kê một cái võng nằm hóng mát và một bộ bàn ngồi uống trà. Bên trong là gian thờ kết hợp với phòng khách, và phía sau đó là phòng ngủ. Ở gian phụ bên hông nhà là bếp nấu và cửa nhỏ thông ra sân sau. Thường nó sẽ dẫn ra mảnh vườn cây ăn trái, ao cá hoặc bờ ruộng của chủ nhà. Chi tiết nghĩa trang giữa đồng lại là một nét văn hóa khác mà thực sự là kinh dị với dân thành phố. Đó là ở nông thôn, người ta có thói quen chôn người đã khuất ngay tại mảnh ruộng nhà mình. Nếu bạn đi xe từ thành phố Hồ Chí Minh về miền Tây qua các cánh đồng ruộng dọc quốc lộ hoặc cao tốc thì bạn sẽ thấy thấp thoáng giữa những đồng lúa là các ngôi mộ lẻ, có thể là 1 hoặc 2 ngôi mộ, có nơi được tụ lại thành một nghĩa trang nhỏ trên dưới 10 ngôi mộ. Những ngôi mộ này nằm ngay giữa ruộng, bao quanh là lúa mà không có bất kỳ bờ bao nào. Một số hộ có kinh tế khá giả sẽ làm một hàng rào hoặc một nền nổi lên khỏi mặt ruộng, còn không thì nó nằm xăm xắp mặt nước cùng với cây lúa xanh rì. Về mặt tâm linh, nếu là người Nam Bộ, bạn sẽ dễ dàng nhận ra cái đốm xanh ban đầu có thể là người thân hoặc ba của nhân vật chính. Câu trách mắng và nhắc nhở rất đậm chất người nông dân, gay gắt nhưng cũng đầy tình thương. Ngược lại, cái đầu bay bay kia thì không hề thân thiện chút nào. Đó là khuôn mặt của hồn ma báo oán trong những câu chuyện ma kiểu Nam Bộ. Hồn ma đó sẽ đeo theo mãi và hỏi tội kẻ đã xâm phạm đến mình. Cuối cùng cũng là cái khó để đề cập, đó chính là thói xấu của người nông dân. Chuyện những người nhà nông lúc nhàn không biết làm gì sinh ra rượu chè beta là một thứ mà ai cũng biết. Kiểu nhậu đặc trưng của người miền Tây là nhậu chậm, tức là bàn rượu cứ xoay vần, uống một ít rồi lại tâm sự trò chuyện. Vì vậy, nhậu từ trưa cho đến rạng sáng hôm sau là chuyện không có gì lạ. Cũng chính vì tật xấu nhậu nhẹt này mà nảy sinh ra nhiều thứ tiêu cực như say xỉn ngã xuống mương, va đụng cây cối bị thương, và sau này đặc biệt là say xỉn phóng nhanh gây tai nạn giao thông ở đường nông thôn. Dự đoán nội dung của đồng cỏ lau bản chính. Với việc chọn từ Prologue cho bản demo này, Quasar Art dường như đã ngầm xác định đây chính là đoạn khởi đầu trước khi bước vào câu chuyện của game chính. Từ đó chúng ta có thể suy đoán câu chuyện của đồng cỏ lau sẽ liên quan đến sự trả nghiệp của một thanh niên nông thôn đầy tội lỗi, một kẻ nghiện rượu, quậy phá và gây ra nhiều đau khổ cho xóm làng trong một lần say khước đã lạc vào cõi u linh và bị bắt phải đối mặt với những tội lỗi mà mình gây ra. Người này dường như đã khiến cha mẹ phải chết trong thất vọng, vì vậy hồn ma của người cha đã xuất hiện để thức tỉnh hắn. Hắn cũng từng đập phá một ngôi mộ của người khác,
Trong nghĩa trang bên cạnh những nấm mộ còn mới thì có một ngôi mộ có vẻ đổ nát cũ kỹ bên cạnh cái miếu nhỏ. Đó có thể không phải là vết cũ kỹ của thời gian mà là vết đập phá. Người thanh niên này cũng đã từng hại chết người vô tội vì kiểu phóng xe bất cẩn của mình. Tuy nhiên hiện trường có 2 cái xác đắp chiếu và một thì nằm trên xe. Vì vậy có thể hiểu rằng người thanh niên này đã qua đời trong tai nạn. Phần hồn của anh ta đang lang thang ở ngoài đồng, tưởng rằng mình đang say rượu và đi tìm lại những tội lỗi mà mình gây ra để được đến con đường siêu thoát. Nhìn chung, tất cả những chi tiết mà Đồng Cỏ Lau Prologue hé lộ cho thấy phiên bản chính rất hứa hẹn là một tựa game kinh dị tuyệt vời, ít nhất là với game thủ Việt. Chất văn hóa đặc trưng cũng như các chi tiết về nông thôn Nam Bộ sẽ tạo ra một khung cảnh rất thân quen, như những câu chuyện ma chúng ta thắp nến kể với nhau trong những ngày thơ ấu. Chúng đơn giản, dễ hiểu nhưng cũng đáng sợ vô cùng. Vừa rồi là một vài nhận định từ Mò. Trong làng game kinh dị Việt Nam còn rất nhiều cái tên ấn tượng không kém, và Đồng Cỏ Lau chắc chắn sẽ là một trong những tựa game mà Mò sẽ đào sâu phân tích khi có phiên bản chính thức. Và tất nhiên nếu nó nhận được sự ủng hộ của các anh em. Nếu thấy video này thú vị, các bạn hãy tặng Mọt tôi một like, một subscribe nha. Chào tạm biệt. Game đang cảm nghiệm ở trong đây, Kim là bàn mất định hướng đâu đây, không sao cả để Mọt game trận lối.